Tạp chí Newsweek ngày 12 tháng 7 đưa tin, lực lượng bảo vệ bờ biển Hoa Kỳ đã phát hiện 4 tàu hải quân Trung Quốc gần một quần đảo ở bang Alaska vào cuối tuần trước, đánh dấu lần chạm mặt thứ tư giữa hai bên trong những năm gần đây. Các tàu quân sự Trung Quốc đã di chuyển trên biển Bering vào ngày 6 và ngày 7 tháng 7 ở ngoài khơi quần đảo Aleutian, lực lượng bảo vệ bờ biển Hoa Kỳ cho biết, nhưng không nêu rõ loại tàu hải quân Trung Quốc. Quần đảo Aleutian nằm ở giữa phía nam biển Bering và phía bắc Thái Bình Dương. Biển Bering là cửa ngõ vào khu vực Bắc Cực, có ý nghĩa chiến lược ngăn cách vùng viễn đông của Nga và bang Alaska. Lực lượng bảo vệ bờ biển Hoa Kỳ cho biết, các tàu Trung Quốc đã di chuyển trên vùng biển quốc tế nhưng nằm trong vùng đặc quyền kinh tế của Hoa Kỳ. Theo giới chức Hoa Kỳ, các thủy thủ Trung Quốc đã phản hồi thông tin liên lạc qua vô tuyến và cho biết họ đang tiến hành các hoạt động tự do hàng hải.